Chào các bạn, và đây là phần 2 của hành trình bay từ Việt Nam sang Australia du học. Lúc này thì mình đang transit tại sân bay Changi của Singapore. Mới còn 5 giờ kém chiều thôi, nhưng mà tới tận 12 giờ 25 đêm mai mới bay, nên đi dạo một vòng sân bay thôi. Đây là nơi đã được tổ chức Skytrax công nhận là sân bay tốt nhất thế giới 8 năm liên tiếp từ năm 2013 đến năm 2020. Và sau 5 năm trở lại, bên cạnh nội thất sang trọng và sự tiện nghi vốn có thì đã có nhiều sự thay đổi. Một trong những công trình mới nổi bật nhất là Jewel, một khu trung tâm thương mại có cái thác nước đổ từ trên cao xuống khá là nổi tiếng. Tiếc là quá cảnh thì không thể vào trong được do khu này kết nối với bên ngoài. Bởi vậy, nhập cảnh và tuân thủ quy định phòng dịch của Singapore là cách duy nhất để có thể chiêm ngưỡng tận mắt công trình độc đáo này. Thôi thì thế thôi, mình đi tìm một quán Starbucks, bật chế độ chạy deadline để edit video chuyến đầu tiên và cắm trại ở đây tới tối luôn. Mình không ăn gì để dành bụng cho bữa ăn trên máy bay. Sau khoảng vài tiếng ngồi edit video hiệu quả thì mình đủng đỉnh ra cửa khởi hành. Màn hình thông báo đã hiển thị chuyến của mình thay đổi từ cửa A3 sang B7. Do đó các bạn hãy để ý đến bảng điện tử chuyến khởi hành nha. Ở đây thì hành khách sẽ trải qua thêm một vòng kiểm tra an ninh nữa trước khi được phát thẻ nhập cảnh vào Australia. Máy bay khai thác cho chặng bay này cũng là Airbus A350, nhưng mình sẽ ngồi ở ghế cửa sổ 45A ở bên trái vì một lý do cụ thể. Chuyến bay này dài khoảng 7 tiếng đồng hồ và bay qua đêm nên chăn gối cũng được để sẵn ở mỗi ghế. Máy cất cánh khi một cơn mưa vừa đi ngang qua và lúc này mình tranh thủ làm quen với người ngồi bên cạnh. Khác với chuyến đầu tiên, chặng bay đi Melbourne kín chỗ với hành khách đa phần là du học sinh trạc tuổi mình tới từ nhiều đất nước khác nhau đều nối chuyến qua Singapore. Mình cũng là một người lần đầu bay đi Úc học tập lâu tới như vậy nên việc sát cánh với những con người hoàn toàn xa lạ nhưng chung một nẻo đường nó tạo ra một cái cảm giác rất đặc biệt. Bạn ngồi bên cạnh mình đến từ Indonesia và sẽ học tại Đại học Monash, là một trong những trường đại học danh tiếng nhất của nước Úc. Nửa đầu chuyến bay là bọn mình từ giới thiệu về văn hóa, những địa điểm du lịch nổi tiếng của hai nước, cho đến thảo luận về vấn đề như là việc Indonesia chuẩn bị rời thủ đô sang đảo Borneo, nên là lúc đó tỉnh cả ngủ. Lúc này thì bạn người Indonesia kia ngủ mất rồi nên mình chuyển qua khám phá màn hình giải trí cá nhân. Phải nói là mình có hơi thất vọng một chút xíu khi mà phim Hollywood không nhiều và những trò chơi đều không hợp gu của mình lắm. Mình quyết định xem phim tài liệu đến khi bay được khoảng hơn 3 tiếng thì mò xuống đuôi máy bay để lấy đồ ăn nhẹ rồi tranh thủ trò chuyện với tiếp viên luôn.
Đại dịch Covid-19 đã cướp đi mạng sống của hàng triệu người và gây ra thiệt hại kinh tế trầm trọng khắp thế giới, nhưng cũng khiến không ít những hãng hàng không phải rời khỏi thị trường hoặc cắt giảm chi phí thông qua dịch vụ hoặc nhân sự. Việc trao đổi với những người trải qua việc này ở một hãng hàng không thuộc top thế giới giúp mình hiểu sâu hơn về tác động của đại dịch đến ngành hàng không. Sau khoảng 30 phút nói chuyện thì các chị tiếp viên rất xinh đẹp và thân thiện đã tặng mình 2 bộ bài tú lơ khơ của Singapore Airlines luôn. Sau khoảng thời gian ngắm bình minh quá đẹp thì đã đến giờ ăn sáng rồi. Mình sẽ dùng khăn khử khuẩn để lau qua khay bàn ăn rồi chọn món chính kiểu Á. Suất ăn sáng bao gồm một đĩa mì xào với gà hầm, rau xào và cà rốt. Mình thấy đủ no nhưng phần mì xào khá là khô và hơi cay. Còn phần gà hầm với rau được nêm nếm vừa phải và có độ ẩm cao hơn. Có lẽ mình nên chọn bữa ăn sáng kiểu Âu, bao gồm trứng bác, khoai tây nướng, cà chua và đậu nướng. Ngoài ra thì bánh mì bơ, một hộp sữa chua vị mâm xôi và cà phê cũng được phục vụ. Một điểm cộng cực lớn đó là hãng sử dụng thìa, dao, dĩa làm từ kim loại thay vì nhựa như các hãng khác. Nếu các bạn tò mò về 3 gói bánh quy thì đó là đồ mình mang từ Việt Nam sang rồi để vào đó. Tuy nhiên thì khi nhập cảnh vào Úc, các bạn lưu ý không mang các loại thực phẩm có xuất xứ từ bên ngoài, kể cả đồ ăn trên máy bay nha. Ăn sáng xong cũng là lúc mình ngủ gật trong khoảng 30 phút. Có lẽ là do đã thức cả chuyến để trải nghiệm dịch vụ quay video nên mình cũng bỏ lỡ cơ hội ngắm nhìn thành phố Adelaide từ trên cao mất rồi. Giấc ngủ ngắn bị chấm dứt khi máy bay đang hạ dần độ cao để hạ cánh xuống Melbourne, thành phố lớn thứ 2 của Australia và là thủ phủ của bang Victoria. Khép lại chuyến bay 7 tiếng từ Singapore và hành trình tổng cộng hơn 17 tiếng từ Hà Nội đến một trong những thành phố đáng sống nhất thế giới. Mặc dù không có ấn tượng tốt về món chính hay dịch vụ giải trí cá nhân, điều mà mình nhớ về Singapore Airlines sẽ luôn là sự niềm nở của tiếp viên, chất lượng ghế ngồi thoải mái trên dòng máy bay hiện đại và một sân bay Changi cảm giác như đến từ tương lai. Với mức giá vừa phải, đây là một sự lựa chọn gần như hoàn hảo để bay giữa Việt Nam và Australia thời điểm này. Lúc này mình đã hạ cánh xuống sân bay Tullamarine, nằm cách trung tâm Melbourne hơn 20 cây.
Quá trình nhập cảnh sau đó diễn ra hơi lâu một chút vì có nhiều chuyến bay từ châu Á hạ cánh vào khung giờ buổi sáng. Sau khi ra ngoài, mình làm test nhanh tại sân bay, mua sim điện thoại và gọi taxi về trường, bắt đầu một hành trình mới tại đây. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy ấn đăng ký để đón xem những hành trình của mình tại Úc nhé.